시작하겠습니다. 오늘은 다이를 그리는 간단한 방법을 좀 설명해 드릴게요. 今天的话就那个画模具， Này là dạy cách vẽ khuôn nhá. 简单的跟你们说一下。 Nói một số vấn đề đơn giản. 먼저 다이를 그리기 전에 오늘은 이제 하형 위주로 할 건데 가장 시간이 많이 걸리는 부분이 이 스크랩 처리하는 부분이에요. 뭐 리브 배치라든가 스크랩 슈트라든가 이런 게 시간이 많이 걸리니까 요거 그리는 방법을 간단하게 설명해 드릴게요. 今天就那个什么项目嘛，项目上我们这个什么最花时间的东西，就那个什么 scrap 废料那个呢，lib 呢那个东西，跟你们都讲一下。 Thế là bây giờ là sẽ là vẽ khuôn dưới nhá. Và là cái vấn đề lớn nhất mà mình phải xử lý ở dưới khuôn dưới là vẽ cái xử lý phế liệu ở dưới khuôn dưới hay là rip. 먼저 슈트를 하나만 볼게요. 先shoot一个看一下。 Đầu tiên là scrap shoot nhá. 일반적으로 그리는 방법은 아마 거의 똑같을 텐데요. 就一般的情况下，那个画的那个方法就一个方法。 Đây là cái cách vẽ nhá. 이런 식으로 그려서 뭐 방법은 비슷할 겁니다. 就画的方法就差不多。 Cách vẽ thì cũng tương đối như thế. 예, 중요한 거는 여기에 이제 약간의 링크가 걸려 있어요. 슈트에. 主要是就那个什么，这个它的那个袖子上也有 link。 요거는 어제 설명했던 것처럼 Chủ yếu nhất là vẫn là những cái số liệu ở trên cái shoot này đúng không? 그 파트 넘버에 그 스트링이 아니고 리얼을 걸어가지고 163 더하기 1에서 164 뭐 이렇게 바뀌게 전체적인 슈트가 번호가 그렇게 이루어져 있고요. 这个也是跟昨天那个嘛 real 嘛，那个 real 那个什么 fx 嘛，就那个加那个自动那个追加一个嘛，后码那个自动追加那个后码，就那个了嘛。 Cái ở trong cái path lâu mà bây giờ ông ấy đang path number mà ông ấy đang chỉ vào này cũng là giống như hôm qua, mà chị nhớ là hôm qua có một cái là 150, sau đó thì nó sẽ tự động là ví dụ như là cái scrap shoot này là số 163 chẳng hạn, thì tí nó sẽ tự động xuống là cái số tiếp theo là 164 nhá. scrap shoot 就刚才那个这个是他自己画的那个方法，我们也是就这样画吗？我们呀，就这样画吗？你们也是就这样画吗？ Tức là cái cách vẽ shoot là các em cũng vẽ theo cái cách như ông ấy vẽ này đúng không? 갔다 왔네. 먼저 이제 요거는 길이를 바꾸는 치수고요. 这个是就那个长度。 Cái đây là cái khống chế cái chiều dài của shoot nhá. 요거는 슈트의 높이를 바꾸는 겁니다. 슈트高度. Đây là cao độ của shoot. 추워라. 높이가 아니고 요거는 이제 그 앞에 튀어나온 부분인데 그 다이에서 얼마큼 이게 앞으로 튀어나오냐 그 수치입니다. 那个是不是那个的高度，那个是从模具出来多少那个控制的。 cái đấy là cái A mà, A sư khung sư. A này là tức là khống chế là cái shoot này nó sẽ nhô ra so với cái khuôn bao nhiêu. 하형은 한번 나타내보죠. 그 A라는 값은 그러니까 이 하형에서부터 Đấy, nhìn thấy chưa, cái đoạn nó nhô ra so với 이게 얼마큼 튀어나오냐의 수치예요. 그 다음에 H는 당연히 슈트의 높이가 될 거고요. H高度. H là cao độ nhá. 근데 지금 이렇게 20으로 바꿨더니 에러 메시지가 출력이 되잖아요. 이게 그 就这个现在这样的20它变成20它自己有错误嘛。 Khi bây giờ như này là ông ấy thay đổi cái cao độ của shoot thành 20 là nó sẽ tự động báo lỗi. 이게 그 타 업체에서는 이거를 20이나 그렇게 못 낮추게 그래서 이거는 지금 30부터 50까지의 범위를 쓸 수 있게 걸어놔서 그런 거예요. 这个是就这样的，有的公司他们自己那个是他们自己定死了嘛，过度不让那个什么太低，不让太高嘛，所以说这个控制了嘛，他说那个30到50之内才可以用的意思嘛。 Thế tức là cái cao độ này thì là cũng là tùy từng công ty mà người ta sẽ có những cái quy định về cái cao độ khác nhau. Ví dụ như với công ty này là người ta chỉ có quy định cao độ là trên 30 và dưới 50.
Thế nên là nếu như điều chỉnh xuống, ví dụ như vừa nãy ông điều chỉnh lên 20, xuống 20 hoặc là lên 80 thì đều không được. 그래서 이거를 해제시킬 때는 릴레이션에 들어가서 这个也是在 relation 上控制了那个。 Cái này thì cũng là sẽ khống chế ở trong phần relation. 이걸 더블 클릭하면 이쪽에 메뉴가 바뀝니다. 릴레이션 메뉴가. 这个是 double click 的话，就那个地方就 menu 变掉了嘛。 Thế là mình sẽ kích đúp vào đấy thì là ở phía bên kia nó cũng đã thay đổi theo. 그 다음에 이 돋보기 같이 생긴 건데 파라미터 익스플로어 가가지고 parameter explorer. Và dùng vào phần này nhé, parameter explore nhé. 50을 찍어주면은 先交50。 Chọn 50. 왜 안 나오지? 옵션이 잘못 걸려있네. 잘못 찍었구나. 이 H에 대해서 이 정보를 살펴보면은 여기에 A7那个A7摁一下就看一下嘛，那个下面那个有它自己有嘛，那个什么 range 然后什么，那个嘛。 Tức là sau khi mà em đã kích vào H rồi ấy, thì là em sẽ nhìn xuống dưới cái phần range ở phía bên range ở phía bên dưới thì là mình sẽ chọn được hai cái số ở chỗ này. 그래서 이거 수치를 정수정하고 싶으면은 이 안에 들어가서 수정을 해야 됩니다. 想修改的这个里面就修改。 Muốn sửa là sửa ở trong này. 已经控制了嘛，这个东西也是那个他们的标准嘛，他们标准多少的，它这些可以控制的。 Bởi vì là nó như thế này là nó đã khống chế rồi, mình không thể sửa ở ngoài được. 이런 식으로요. 就这样嘛。 Như thế nhá. 예. 그래서 가급적 이 수치가 걸려 있는 거는 굳이 안에 들어가서 수정하지 말고 걸려 있는 그 상태에서 설계를 하는 게 좋습니다. 如果就刚才那样就有控制那个尺寸的话，不让他不要你们自己直接那个刚才那样修改嘛，那个是他们的标准嘛，要求嘛，所以说那个肯定那个之内用一下嘛。 Thế là nếu như trong trường hợp cái công ty đấy là nó đã có cái tiêu chuẩn rõ là cái cao độ H này của nó là nó chỉ chọn trong vòng từ bao nhiêu đến bao nhiêu thôi, là mình sẽ không thể nào chọn được cái phía bên ngoài mà mình bắt buộc mình phải chọn ở trong đấy. 그래서 저 같은 경우에는 이 하형 단위를 그릴 때 먼저 이 힐이나 이런 외곽만 간단하게 그리고 他的话，那个他自己画的时候，就那个下模就那个画的时候，就外面就大概画，先外面大概画嘛，外。 Thế là cái cách vẽ của ông ấy thì là với vẽ khuôn dưới thì là ông ấy sẽ vẽ cái khung ở phía bên ngoài trước. 그리고 나머지 리브나 슈트에 관련된 부분은 슈트를 먼저 그린 다음에 다이를 그립니다. 他的话那个是其他的那个 live 什么那样的东西是先画 script shoot 然后才画那个 live。 Thế sau đó thì là ông ấy sẽ vẽ cái scrap shoot trước và sau đó thì mới phân bố rip sau. 그러니까 그리는 순서는 먼저 이 스틸을 먼저 그려야 슈트가 되니까 스틸을 먼저 그리고 그 다음에 슈트를 그리고 그 다음에 다이를 그리는 식으로 진행해야 설계가 빨라져요. 他的话先 still 嘛，然后那个画那个第二步那个画 script shoot，然后第三步那个其他的东西嘛。 Thế là nếu như mà có still thì sẽ là bước đầu tiên là sẽ là vẽ still, sau đó đến scrap shoot và xong sau đó thì mới đến những cái bước khác. 그래서 이제 슈트를 먼저 그릴 건데 슈트에 간단하게 이런 스켈레톤을 정합니다. shoot 先画 shoot 嘛 ，shoot 那个什么어떤 skeleton？ 이 SK. 它也是这个 shoot 也是跟那个什么，它是 shoot 的那个什么 skeleton 嘛，就这样大概定下来。 Thế tức là ông ấy cũng sẽ có cái phần là scrap shoot skeleton rồi nhá. 그래서 이제 스켈레톤에는 제일 먼저 갖다 놓아야 될 것이 스크랩일 거고 당연히. 就 skeleton 下面就第一步是那个 scrap 嘛 ，scrap 到这里进去嘛。 Đấy là bước đầu tiên là sẽ là đưa cái kích cỡ của cái scrap vào. 그럼 이거는
그쪽에서 카피해서 갖고 오는 그렇죠. 레이아웃을 갖고 오는 거죠. 이건 레이아웃에 주어지는 총 거니까. 레이아웃 중 코피 거라 동시요. Cái này là copy từ layout xuống. 이것도 마찬가지로 그 퍼블리케이션이 걸려 있겠네요. 그렇죠. 여기 마크가 이렇게 생긴 거예요. 저거에서 퍼블리케이션. Cái này cũng là publication nhá. 그래서 나중에 그 레이아웃에서 스크랩이 바뀌면 여기도 자동으로 바뀌게 해놓은 겁니다. 근데 레이아웃상 내가 스크랩 비엔화 쪽에서 조금 있지更新. Thế mình làm như thế này thì mình sẽ khi mà cái scrap ở trên cái layout nó có sự thay đổi thì cái này nó cũng sẽ theo đó thay đổi theo. 그래서 당연히 여기 수치를 걸 때는 당연히 여기도 아까 어제 말한 듯이 그쪽 메인 엑시스 바디에서 갖고 온 축들을 갖고 와서 설계를 해야 됩니다. 这个也是跟那个昨天那个已经跟他你们跟你讲过了嘛，那个他那个上面那个有坐标嘛，那个坐标的 copy 过来嘛。 Đấy, cái này hôm qua cũng nói rồi, tức là mình cần sử dụng những cái hệ tọa độ nào thì mình sẽ copy xuống. 그래야 하형에서의 거리나 이런 것들 슈트 높이나 이런 것들을 제어할 수 있기 때문에 반드시 요 하형의 베이스를 갖고 와서 다른 치수를 다 걸어야 돼요. 所以说那个东西不是那样做的话，那个以后什么东西控制不好控制嘛。所以说那个它最上面那个坐标那个项目有记住的那个坐标拿过来一起用下嘛。 Thế nên là cái phương pháp làm mà nếu làm đúng cái phương pháp này thì về sau là mình sẽ rất là dễ khống chế cái bản vẽ của mình. Đấy là những cái hệ tọa độ thuộc về khuôn dưới mà mình cần phải sử dụng thì mình copy xuống. 그래서 먼저 슈트가 들어갈 방향으로 이렇게 플랜을 정해주고요. 先那个 shoot 那个方向那个点一个那个就那个定一个那个面。 Bây giờ là theo cái hướng của cái shoot mà mình chuẩn bị vẽ ấy, thì là mình sẽ tạo ra một cái bề mặt đã. 这个 shoot 需要的方向，它方向那个有角度，그럼 각도하고 상관없는 거예요. 예, 일단 이 벽에 맞추려고 하는 거지. 벽부터 얼마큼 튀어나오는지 조정을 해야 되니까. 先就这个那个力部，就那个力部就差不多就那样定下来就可以了，大概就这样定。 Đại khái là sẽ định ra như thế này nhá. 그래서 일단 그 프론트와 리어를 이쪽 프론트 빠지는 데와 리어 빠지는 데를 이렇게 만들어 놓은 거고요. 这个是前侧和后侧那个。 Đấy là về hướng trước hướng sau. 그래서 일단 프론트 하나만 보겠습니다. 先看 front 前侧的。 Xem hướng trước trước đó nhá. 그래서 일단 이쪽 디스트에서 만들어 놓은 이 벽에서 옵셋 0을 뜯어 가지고 Y라는 플랜을 하나 만들고요. 어떤 게? 그러니까 이 벽에 1대1로 붙이려고 하는 거죠. 그러니까 일단은 그럼 저 벽이 있어야 되는 거네 그러면. 아까 리브 저기면 그 스크랩 슈트부터 그린다고 했잖아요. 예, 근데 슈트를 그릴 때 다이의 기본 이 사이즈는 나오잖아요. 상행을 그리니까. 这个是就这样的，先那个画 shoot 的时候，一定那个外宽嘛，外宽肯定要先画出来嘛。这个肯定力部肯定是画出来嘛，定下来嘛，之后开始那个做那个什么 script shoot 嘛，所以说它那个面一面이죠。 네. 这个面的话，从这个面那个偏出来的东西了，这个面。 Phiên出来. 偏出来。 Thế tức là khi mà ông ấy muốn vẽ cái sút thì chắc chắn là cũng phải có cái rip ở phía bên ngoài mà nó định dạng trước cái biên dạng của cái sút ra rồi đúng không? Đấy là vẽ xong cái rip đấy thì xong sau đó thì ông ấy sẽ có cái bề mặt mà tạo ra mà lát nữa cái sút nó sẽ ở trên cái bề mặt đấy. Sau đó thì cái mặt phía bên dưới mà cái mặt của cái rip nghiêng phía bên dưới ấy, là nó sẽ áp xét theo cái bề mặt ở cái hướng sút bây giờ xuống. 不过一般的情况下跟那个力部和那个 shoot 有关联嘛。 bởi vì bình thường là khi mà mình vẽ sút là nó cũng có liên quan đến rip. 그래서 이제 이거 슈트를 그릴 때는 일단 다이가 외곽밖에 없으니까 이거를 참고하지 마시고 먼저 하형 스틸만 띄워서 볼 겁니다. 我们那个画 shoot 的时候，那个什么所有的什么力部是没有了嘛，就外宽一点点，还有那个什么就产品，还有那个 still 嘛，所以说 still 打开就看一下。 Thế là khi mình vẽ sút thì là mình cũng chưa ở bên trong mình cũng chưa có cái gì, chỉ có cái rip bao quanh ở phía cái khung ngoài này, rồi thì có cái steel ở phía bên trong. Thế nên là mình sẽ mở steel ra để xem một chút. 그래서 먼저 이 스틸을 정의를 할 건데 슈트 이제 구간을 정의를 할 건데 먼저 그 높이 값을 이 F에 그러니까 프론트의 첫 번째 1 프론트의 1번 슈트의 높이를 얘기하는 거 이게 F1H가 先大概那个什么 script shoot 那个定下来嘛，宽度啦什么东西，
所以说那个是 F1 是那个ED 뭐라 그랬지? 그 1번 스크랩 슈트. 예, 1번. 第一个 스크랩 슈트. 那个后面那个是 H 是那个高度，下面那个是 angle 是角度，下面 F start는 뭐예요, 근데? 시작과 끝이죠. 那个是 start 是那个开始，那个 end 是那个结束。 Thế là cái này là cái đầu tiên là cái sút số 1 nhá. Thì là H thì là cái cao độ của cái sút thế này, angle là cái góc độ này, start là cái mặt bắt đầu của cái mặt bắt đầu của cái sút thế này. Còn end thì là cái mặt kết thúc của cái sút đấy. 그래서 이 H는 당연히 하형 베이스에서 옵셋을 해야 됩니다. H 是那个一定要那个跟从那个什么项目基准开始做那个 offset 坐标啊. 坐标. Tức là cái cao độ ấy thì là bắt buộc là nó phải ràng buộc với cái hệ tọa độ của cái hệ tọa độ tiêu chuẩn của cái khuôn dưới. 그러면 이 높이를 내가 임의로 정했으니까 아까 이 높이와 이쪽 측벽, 아까 구한 측벽을 인터섹션을 구하면 이런 라인이 나오겠죠. 它是就这个意思吗？刚才这个面已经那个我们自己做出来了吗？还有一个这个做出来了吗？它和它那个它这个面和这个面的 intersection line 是就这个 line intersection 那个什么接触的那个那个点啊，就在那一条线上啊，是这个意思吗？我明白两个说一点。面相交出来一条线嘛。tức là nhá, vừa nãy là ông ấy đã định ra cái mặt cái phía bên trong cái hướng dưới cái rồi đúng không? Cái mặt phía bên tay phải này rồi đúng không? Thế và bây giờ là hai cái mặt đấy, cái đường giao điểm của hai cái mặt đấy chính là cái đường thẳng này. 그 인터섹션과 이쪽 그러면 그 선을 지금 이제 구해 놓은 거네. 무한선이네, 무한선. 예, 이건 무한선이죠. 이건 이제 왜냐면 높이를 나중에 여기다 붙이려고. 그래서 그 지금 구한 인터섹션과 요 Z, Y축을 인터섹션을 한번 더 구하면은 이렇게 포인트가 생겨요. 이면하고 그 다음에 어느 거예요, 근데? 저 중심, 다이의 중심. 这个线和那个什么那个这个这边有坐标嘛？这个坐标的它的那个什么相交的那个点是就这个嘛？这样出来了一个嘛？ cái mặt cái đường đấy với lại cái hệ tọa độ ở phía trong, hệ tọa độ màu đỏ ở phía trong khuôn kia thì là cái giao điểm của nó là cái điểm mà bây giờ là có cái hình vuông đấy. 그러면 이 점을 이용해서 라인을 터치 플랜 하나 구하는 거죠. 이렇게 예를 들어 보면은 요에서 터치 플랜 이렇게. 用这个点嘛，然后我们自己做一个那个，再做一个那个什么那个面。 dùng cái điểm này để mình lại tạo một cái bề mặt nữa. 你看见那个是它的那个命令嘛？ 그게 이겁니다. Nhìn cái lệnh người ta làm nhé. 就那个是那个 throw 这个嘛面嘛。 Đây là chính là cái mặt throw này. 그래서 이거를 구한 이유는 이제 각도를 구하려고 여태까지 이 작업을 한 겁니다. 它为什么这个面现在开始它要角度嘛？ Vì sao mà phải cần có cái mặt này? Bởi vì bây giờ là ông đã bắt đầu phải điều chỉnh cái góc độ của cái shoot. 그래서 이 앵글을 구하려고 이 앵글은 이 플랜을 아까 구한 이 무한선을 축으로 삼아서 돌린 거죠. 那个现在就那个下面那个面嘛，面那个是这个用这个线的用这个线那个什么旋转角度，就那个面嘛。 Đấy, cái mặt đấy bây giờ mình sẽ sử dụng cái mặt đấy để xoay cái góc độ theo cái góc độ shoot mà mình cần. 그래서 지금 요 F1 앵글이라는 걸 구하기 위해서 요 불필요한 작업을 좀 한 겁니다. 为了这个什么 F1 angle 嘛，所以说前面有很多那个东西。 Tức là ở phía trong của nó cũng có rất là nhiều thứ khác. 그래서 이제 앵글을 구하고 요거 앵글은 일단 25도로 해놓고요. 那个 angle 现在大概定下25度嘛。 Thế bây giờ là mình đại khái là mình sẽ định ra là cái góc độ của nó là 25 độ. 그 다음에 여기서 스크랩 사이즈를 판단을 해서 스크랩이 여기서부터 시작되니까 이 스타트를 여기서부터 이렇게 끌고 오는 거죠. 那个什么 start 的话，那个大概那个 scrape 那个哪个地方先开始嘛？大概那个位置大概定下来嘛。 Thế cái mặt start của cái shoot đấy thì là cái phế liệu nó bắt đầu từ đâu? Thì là mình đại khái định cái bề mặt đấy vào cái chỗ đấy.
그다음에 엔드는 당연히 스크랩보다 좀 크게 러프하게 일단 잡아놓은 거고요. end 也是跟那个比 scrap shoot scrap 比那个大一点的，大概定下来。 Còn cái mặt kết thúc thì là to hơn so với lại cái scrap một chút. 그러면 이 플랜드를 나중에 다이에서도 이용할 수 있으니까 이거를 다 퍼블리케이션을 걸어서 나중에 이용을 할 겁니다. 那个所有的那个面，以后那个在那个大一设计的时候全部都用嘛，所以就全部都要那个 publication。 Bởi vì những cái mặt này về sau mình cũng sẽ đều sử dụng đến nó. Thế nên toàn bộ các mặt này mình đều publication hết. 그래서 이 슈트는 기존에 그려놓은 슈트를 한 가지 빼먹은 게 있네요. 그래서 여기까지 진행이 됐으면 그 다음에 이제 여기 슈트를 붙이는 이제 축을 만들 겁니다. 现在到这里结束，那个现在开始那个什么 shoot 那个安装的那个什么有那个什么那个出 axis 怎么说？坐标不是축은坐标对坐标。 Thế là bây giờ mình bắt đầu là tạo cái hệ tọa độ cho cái sút nhá. 그래서 이 축은 물론 이 시작과 끝의 중심에 새로 뭐 만들어 가지고 해도 되는데 저는 굳이 그렇게 안 하고 그냥 센터에 만들어서 붙이겠습니다. 它的那个那两个面中间做也可以，它的那个不是那样做，它的那个就那个中心上就这样做的。 Đấy là dựa vào hai cái mặt như vừa nãy ông ấy nói đấy, để làm sút cũng được. Hoặc như ông ấy thì ông không chọn cách đấy mà ông ấy chọn vào giữa cái trung tâm của cái mặt đấy. 그래서 아까 만들어 놓은 인터섹션에 원점을 두고 从那个刚才那个做的那个什么那个有뭐지 그럼 점이에요 그게? 예, 인터섹션 저 교차점. 那个点，就那个点用下。就是模具和那个面的那个相交点嘛。就这个点嘛，刚才那个做的那个Đấy, bây giờ là ông ấy sẽ dựa vào cái điểm này để ông làm nhá. 按照那个基准。 그 다음에 Z축은 이 앵글에 맞추는 거죠 이제. 这一只的话就那个按照那个 angle 面。 Hướng Z ấy, nó chính là cái mặt của cái sút đấy. 그러면 나중에 이 앵글이 바뀌면은 이 축의 Z축이 바뀌기 때문에 같이 따라가는 효과가 됩니다. 刚才那样做的话，那个 angle 修改的那个东西全部一起动的意思嘛。 Đấy là nếu như mà mình dùng cái mặt đấy, ràng buộc vào cái mặt đấy thì là cái góc độ ở đây nó thay đổi, là cái sút nó cũng sẽ thay đổi theo. 그러면 이 축이 만들어졌으니까 이제 외부에서 미리 만들어 놓은 슈트를 갖다가 아세이를 하는 거죠 이제. 已经这个坐标已经做好了嘛，这样的话以后从外面那个以前那个做的那个 scrap shoot 嘛，装进去这里。 Thế cái hệ tọa độ mình đã làm xong rồi và bây giờ mình sẽ lấy một cái scrap shoot ở bên ngoài mình lắp vào. 그래서 시범을 보이면은 先那个它要控制的东西先那个设定一下嘛，那个面呐、线呐、那个做一下之后，那个呢以后 scrap shoot 什么东西都进来之后，那个面那里有进来之后以后那个按照那个控制，全部要控制一下那个高度呐、角度呐，就这个意思。 Thế tức là mình sẽ định cái những cái mặt mà nó khống chế scrap, khống chế cái sút trước này, cái định ra cái góc độ của nó trước này. Đấy xong sau đó thì mình sẽ copy một cái scrap sút vào. Đấy là ở trong đấy là những cái thông tin mà mình đã khống chế ấy, là nó sẽ tạo thành cái scrap mới của mình, scrap sút mới của mình. 你看他的那个画法都是那个都是 지금 是 제가 顺控制的全部东西。 Đấy là toàn bộ của người ta là người ta sẽ đều là dựa vào cái kích thước để người ta khống chế. 지금 제가 외부에서 스크랩 슈트를 하나 갖고 와서 붙였는데요. 일단 축은 맞았지만 이 엔드와 스타트가 안 맞았기 때문에 이 지금 거리는 거의 섭네요. 走进来之后就看的话，现在
角度是一样嘛，现在，但是那个 start 和 end 不一样嘛，那个现在开始那个控制一下。 Đấy, bây giờ là sẽ là khi mà ông ấy đã đưa một cái scrap suit ở phía bên ngoài vào thì cái góc độ của cái này là nó giống với lại cái góc độ mà mình vừa mới đặt ra. Thế nhưng mà cái điểm đầu, điểm kết thúc, điểm bắt đầu và điểm kết thúc của nó thì lại khác mình. 그래서 얘를 리플레이스를 해서 지금 내가 replace Bây giờ mình sẽ dùng cái lệnh replay. 스타트 원에 걸어주고요. start Chọn vào cái start. 그럼 일단 스타트는 맞았고 start 一样嘛，这样的。 여기서 이 360이라는 게 그 스크랩 슈트의 이제 넓이를 얘기하기 때문에 이거는 뭐 그리는 사람마다 그냥 스케치해서 바로 여기다 걸어도 되고요. 요거는 그 옛날 오기아라 파트기 때문에 자동 인출이 되기 때문에 그러면 안 되니까 얘는 좀 특이한 방법으로 얘를 좀 갖다가 붙이겠습니다. 那个是做法，那个这个是 Ogiara 的那个做法嘛，Ogiara 他们自己自动那个什么 Patrice 的嘛，所以说那个很多药那个跟那个一般的那个做法有一点不一样。那个我们那个一般做的时候，那个面和那个面就这样那个什么，就贴死也可以，但是控制也可以嘛。但是它的话不是那样做嘛，尺寸这个里面有那个东西，뭐 뭘로 했어요 금방? 뭘 한 게 파라미터로 했어요? 예, 파라미터를 파라미터 아니 요 거리에다 걸은 거죠.那个 parameter 和这个跟那个 offset 跟那个什么连接了。 Đấy là Ojihara thì cái cách làm của nó có tương đối là khác so với những cái công ty khác, bởi vì là nó sẽ là cái public của nó là public tự động. Thế nên ở cái chỗ này ấy, thì là nó như của mình là mình thường ấy thì là mình sẽ chọn hai cái mặt đấy. Thế còn như của người ta là người ta sẽ chọn ở cái phía cái gì vừa nãy là cái gì nhỉ? Chọn ở trong cái parameter ấy, giống với lại cái phía bên dưới mình làm. 그래서 지금은 이게 홀이 다 있지만 아직 없다고 생각하고 이 밖에 면만 있다고 생각했을 때 이 밖에 면을 보고 이제 A 값을 조정을 해주면 됩니다. 然后就我们那个刚才那个 A 那个出来多少，那个现在 Bây giờ là cái sẽ khống chế cái A này là tức là cái nhô ra khỏi khuôn bao nhiêu. A 값이 세팅이 되면 그 다음에 길이를 세팅하고요. 然后 A 尺寸定下来就那个整个那个长度也定下来。 độ dài của cái scrap suit. 那个是以后我们自己那个先大概定下来之后，我们那个画内部的时候，那个有问题的再调一下，就这个意思。 Thế là cái đấy là bây giờ là mình sẽ định ra đại khái như thế, cái chiều dài của nó. Thế xong sau đó thì khi mà mình vẽ rip và nếu như cái chiều dài nó không đảm bảo được cái rip của mình thì mình sẽ điều chỉnh lại. 그래서 이런 식으로 슈트를 쫙 붙이게 되면은 아마 이런 모양이 나올 거예요. 就做这样做嘛，一个一个这样的。 Như thế từng cái một làm. 그러면 이렇게 해놓으면은 나중에 예를 들어서 하나만 수정을 해볼게요. 이거 일단 높이를 바꿔보겠습니다. 높이를 바꾸면은 일단 슈트만 업데이트를 하게 되면은 이렇게 올라가죠 슈트가. 就这样嘛。刚才那样做的话，做了之后那个想那个 script sheet 调整的时候就刚才那样嘛，就调整的话就。 Đấy, cái cách điều chỉnh là giống như là vừa nãy ông ấy đã điều chỉnh nhá. 我们那个做法是什么这样？不是这样做吧？一个一个画吧。我们是就一个一个画的样子，他说一个一个装进去之后你要调一下，调整。 Thế mình cái cách vẽ bây giờ hiện tại của mình sẽ là từng cái scratch suit một mình vẽ đúng không? Thế còn của ông ấy sẽ là từng cái ông ấy lắp vào, thế xong ông ấy điều chỉnh. 그러면 아마 그 카티아를 좀 하는 사람은 눈치를 챘을 텐데 아까 그 구해놓은 플랜에다가 이렇게 링크를 조정하게 되면 이 몸체는 바로 조정이 가능하니까. 어떤 몸체가? 잠깐만요. 이런 식으로 슈트만 가는 게 아니고
높이를 조정하게 되면 슈트에 따라서 그 메인 바디의 몸체도 같이 따라간다는 거죠. 就这个意思。他的话，那个我们做法是那个一个一个画嘛，跟那个什么跟那个模具的力部跟那个模具力部没有关系嘛。模 shoot 怎么动，那个东西没动嘛。rip 他 chứ 的 不 话 会跟着动。对，不会跟着动嘛。他的话那个跟着那个一起动。Tức là cái cách vẽ bình thường của mình thì có phải là nếu như cái sút của mình vẽ sút và cái rip nó rời rạc với nhau, thế nên là nếu như cái sút của mình nó thay đổi thì cái rip nó cũng sẽ không thay đổi theo. Thế nhưng với cái cách ràng buộc như thế này của ông ấy thì là cái rip cái sút nó mà có sự thay đổi thì cái rip nó cũng sẽ thay đổi theo. 他的话现在这个嘛，这个面刚才他去调了嘛，这个面。Đấy, cái mặt này là vừa nãy ông đã điều chỉnh ra đúng không? 这个调的那个 script shoot 往下降的什么？往下降的那个它的那个下面那个力部也是一起往下降的。 Thế thì khi mà ông ấy có cái bề mặt này rồi ấy thì là cái sút mà nó hạ xuống thì cái rip ở phía bên dưới cái đáy của cái sút ấy nó cũng sẽ hạ theo. 그러면 수정이 굉장히 빨라집니다. 하영 수정이. 这样做的话，那个下模虚拐也是快一点，速度快一 Thế 点。 là làm như thế này thì là những cái bước sửa ở dưới khuôn dưới nó cũng sẽ rất là nhanh. 我们的修的修改、力部修改嘛，全部分开修改嘛。 Thế là cái cách làm của mình bây giờ nó thủ công hơn một chút, tức là sẽ là sửa đằng sút mà rip thì sửa đằng rip sau. 그럼 이제 눈치가 좀 빠른 사람은 응용을 해서 아까 만든 그 스타트와 엔드 플레이를 이용해서 그 다이의 리브를 거기다가 걸면은 리브까지 같이 따라가는 효과가 있기 때문에 굳이 리브를 처음에 안 그린 이유가 거기 있는 겁니다. 它那个什么 end 和那个什么 start end start 那个面嘛，那个面用一下那个力部也是那个安排那个排的话，如果 script shoot 动的力部也是跟着一起动，就这个意思啊。 Thế là vì sao ông ấy phải dùng cái mặt start với lại mặt end ấy? Là bởi vì khi mà ông ấy dùng cái start và end để ông ấy khống chế hai cái mặt đầu và mặt cuối của sút ấy, thì là khi mà nếu như cái mặt đầu của sút nó cần phải kéo dài ra hay là mặt cuối nó cần phải thu vào thì là những cái rip mà nó liên quan đến cái đoạn đấy là nó cũng sẽ thay đổi theo. 물론 그 슈트의 스타트와 엔드마다 다 리브가 있을 수는 없지만 거기다 리브를 맞출 수는 있으니까 이렇게 그리면은 굉장히 빨라서 아까 이쪽에 그린 플랜을 그대로 카피를 해갖고 여기서 지금 쓰는 겁니다. 이렇게. 지금 그 리브도 지금 그렇게 돼 있나요 지금요? 지금 리브도 저기 있는 리브도. 그걸 한번 잠깐 한번 보죠. 확인을 해봐야 될 것 같은데 잠깐만요. 이거는 중간에 이게 안 될 수도 있는 게 이 중간에 이런 게 웨어플레이트가 바닥에 깔려 있어서 이거는 바닥에 무슨 웨어플레이트가 깔려 있어요? 얘네 사양이 그래요. 그 면이 뭐 이렇게 그 무빙 볼스타 네, 땡기는 거예요. 땡기는 타입이라서 네. 그렇구나. 이렇게 이 롤러를 갖다가 달아주는 게 아니고 희한한 걸 달아놨네. 이걸 갖고 이 거리가 딱 정해져 있어요. 아. 이것도 거리가 정해져 있기 때문에 아마 이거는 리브를 처음에는 걸었었는데 아마 없앴을 거예요. 네. 이것 때문에 여기 밑에 반드시 리브가 있어야 되니까. 예, 그렇죠. 그래서 이거는 그거 시연은 조금. 예. 근데 이제 그거를 여기서 설명을 해드릴게요. 예. 그래서 가능한 그 하형에 먼저 이 플랜을 가지고 오고 그 플랜을 맞춰서 이런 리브들을 스케치를 그리게 되면은 就这个意思。他那个画那个其他的那个 script shoot 结束之后，我们那个开始画那个 live 的时候，那个面拿过来之后，那个面尽量用一下，能用的就用一下，不用的就不用嘛。 Ba rip từ nó. Tức là khi mà những cái mặt mà vừa nãy ông ấy dùng để làm scrap shoot nhá, thì đến khi mà mình sau cái bước scrap shoot là mình sẽ vẽ rip đúng không? Thì khi mình phân bố rip mà cái mặt nào mà có thể sử dụng được trong cái việc phân bố rip thì mình dùng. 그래서 아마 얘를 보면은 이건 안 걸려. 처음에 한번 걸었었는데 이것 때문에 다 흐트러졌을 겁니다. 一开始有那个控制那样做了嘛，也回来那个它有下面很多那个什么那个 wheel plate 嘛，有那个 wheel plate live 全部要修改的时候那个东西就跟着那个面没有那样做了嘛。 Lúc đầu là ông ấy đã có làm theo cái cách đấy nhưng bởi vì về sau ông phải bố trí một cái lượng rất là lớn web plater, thế nên là ông ấy đã không chọn sử dụng cái cách ấy nữa. 这个是看情况 live 嘛，
如果那个跟那个跟那个什么 scrap shoot 一起想动的话，一起弄，不要那样的话，肯定单独弄也可以。 Thế là đây là nó có hai cái cách làm như thế và tùy vào cái mục đích của cái việc mình làm. Thế nếu mình muốn chọn dùng là cái scrap shoot và cái rip là nó di chuyển theo nhau thì mình có thể lựa chọn là cái ràng buộc những cái mặt mà như ông ấy vừa làm. Còn nếu như mà mình không muốn như thế thì mình có thể sử dụng cái cách mà như bây giờ mình đang làm. 그래서 이렇게 슈트를 먼저 그리고 거기에 맞춰 이런 코어나 이런 거를 다이에 플랜에 맞춰서 그린 다음에 하용을 완성하면은 하용 시간이 아마 굉장히 빨라질 거예요. 他说就那样做嘛，这个先 scrap shoot 画出来之后，那个画的时候那个很多面嘛，是不是控制的那个面用一下，这样的话那个会那个什么设计时间快一点。 Thế là cái nguyên lý của cái việc làm như này, tức là những cái mặt mà mình sử dụng để làm scrap shoot ấy, nếu mà có thể lợi dụng nó để làm được một cái gì khác nữa ấy, ràng buộc với nhau ấy, thì mình cố gắng sử dụng nó. 하용 스틸을 잠깐 보겠습니다. 现在开始那个夏目 steel cap。 그 여기 보면은 지금 요 마크는 다른 거를 카피했다는 마크인데요. 이게 생긴 이유는 这个 mark 那个 solid 的那个 mark 화살표 말이죠. 예. 就这个嘛，这个是从那个 어디서 여기서 갖고 왔습니다. 从别的地方 copy 进来的意思啊。 Cái ký hiệu mà như ở dưới cái chỗ solid kia kìa ở phía đầu ấy thì là có nghĩa là mình copy từ cái chỗ khác vào. 그 이유는 어제 잠깐 상형 스틸 그리면서 그 에드라는 걸 만들어서 요 익스트랙트를 띄워가지고 아웃 요걸 해서 헤드송 기억이 나죠? 昨天那个什么 steel 做的时候，那个是 add 那个 extract 那个，就这个做了嘛。他们你记得吗？这个东西吗？ Hôm qua là khi mà làm steel là đã làm cái extract này các em biết chưa? chi tướng. 그거를 띄기 위해서 이걸 만든 건데 여기는 지금 바닥에 키가 들어가 있잖아요. 이 키가 들어가 있는 상태에서 면을 띄게 되면은 이 키까지 그대로 나오기 때문에 이 아우터 이 라인들이 의미가 없어져요. 그래서 키를 그리기 전에 이 상태에서 띈 거죠. 它都就这个意思。我们那个最后的话，那个有 key 嘛，是不是？ key 都有 key 的话，那个东西那个面那个什么，我们自己那个 copy 出来的时候，那个有 key 的话有一点问题嘛，所以说那个 key 这个做了之前，这个我们自己 copy 一下，就这个意思嘛，这个是key 做的之前做。 Thế là tức là ông ấy muốn copy cả cái phần này xuống, thế nhưng mà ông ấy muốn nhấn mạnh là khi mà đã đặt key vào rồi ấy thì cái việc copy nó sẽ khó hơn, thế nên mình sẽ copy nó xuống khi mà nó chưa có key. 그래서 키를 제외한 모든 거를 여기서 완성을 해주시고 出来那个 key 全部都从这里完成嘛。 trừ cái key ra còn lại là đều là hoàn thành ở trong này. 그다음에 얘를 복사를 해서 이렇게 붙인 후에 키만 따로 가공을 하는 겁니다. 이렇게. 这样这个 key 出来 key 完全结束之后，那个东西 copy 过来，然后那个后面那个 key 那个完成。 Thế là sau khi mà mình đã hoàn thành toàn bộ mọi cái trừ key ra thì mình sẽ copy nó ra và sau đó thì mình sẽ đặt thêm key vào. 그럼 최종 제품은 이게 되는 거고요. 그 바닥에 에드바디를 그리기 위해서 요거를 쓴 겁니다. 이제. 最终是那个下面那个 solid body 那个601嘛。 是最终的。最终那个是最终的，上面那个 copy body 是那个 key 之前的状态。nhá, trong cái file copy body kia là trước khi nó có key nhá, còn trong cái solid body 601 kia tức là cái trạng thái hoàn thành đã có key rồi. 如果没有 key 的话，那个肯定不要会了吧？ 如果没有 key 就不要 solid body 了。 对啊。 nếu như mà không có key thì là không cần cái solid body nữa. 就那个 copy body 上那个全部都弄出来就可以吧？ thì là tức là mình sẽ chỉ sử dụng trong cái copy body là đủ rồi. 그래서 이 아우터를 이용해서 이렇게 바디 이런 식으로 만들면 됩니다. 就这样就 outer 用 outer 就这样做了一个。 그래서 완성된 게 요건데 여기는 좀 특이하게 이렇게 안에 코어가 파여 있잖아요. 이게 뭐예요 지금 좌면입니까 밑에? 이게 이제 좌면이 되는 거죠. 这个是用桌面的意思，桌面啊，桌面。 이게 이제 스틸이니까 스틸 좌면을 스틸的桌面。 bây giờ là sử dụng để làm cái bề mặt của steel.
스틸 조면 줘도 강자 내양 줘도 있어. Đấy là vừa xong là ông ấy nói cách làm của cái bề mặt của cái steel nhá. 그래서 아까 이 띈 거를 보면은 这个是那个扩比出来的那个下面那个些底面嘛，扩比出来的。 Đây là cái mặt đáy ông ấy cóp ra nhá. 이 띈 거를 보면은 이 안에가 불필요한 면이 되니까 여기 안에도 이렇게 그 릴리프를 시켜서 하는 업체가 많잖아요. 예. 그래서 그거를 이제 도시 하나 한번 알려드리겠습니다. 现在那个我们那个做的时候，那个 잠시만요. 这个是那个模具是那个steel 的那个底面嘛，这里呢躲避了嘛，是不是？这里躲避嘛，看见了吧？ Đấy, chỗ những chỗ là những chỗ hở nhá, còn cái phần vàng phía bên trên là cái mặt đáy của cái steel. 这个是每个公司的那个要求不一样，有的公司全部要那个全部都要，有的公司就跟这个一样嘛，全部要那个什么，有的地方要的地方不要嘛，躲避， Thế là cái này thì cũng là theo từng cái tiêu chuẩn của từng công ty. Có những công ty thì là không cần, mà có những cái công ty thì là cũng cần hở từng đoạn một như thế này. 如果这个状态比它那个什么桌面嘛，比它那个大，他们想要大一点的时候，他现在开始那个。 Nếu như mà cái bề mặt của cái miếng steel ấy mà là công ty khách hàng người ta yêu cầu là to hơn cái miếng steel ấy thì là cái cách làm sẽ là như bây giờ ông ấy làm. 그럼 이 띈 상태에서 이 안에 것도 또 띌 수가 있잖아요. 그래서 안에 거를 한번 더 띄면 됩니다. 现在已经那个底面那个现在已经做出来了一个嘛，从这个开始再做一个。 Bây giờ là ở cái mặt đấy đã làm ra được một cái. Dạ. Từ cái này mình sẽ làm ra những cái khác. 자, 이런 식으로 쫙 띈 게 요거겠죠. 이제 있나 요거. 之前做的就是这个东西啊，一个一个全部那个扩比出来嘛。那个。 Trước làm là cái này, bây giờ từng cái một mình sẽ cóp ra. 그래서 하나만 예를 일단 들어보면요. 요거를 여기 한번 감춰보자 한번 이거를. 이거요? 예, 요 면을. 아 이거요? 예. 그래서 요거를 하나만 예를 들어보겠습니다. 진주장 이거 코비 출来. Cóp ra nhá. 需要的全部코비出来. Cái gì mình cần dùng bây giờ thì mình sẽ 就 cóp ra. 给你们看一下，就一个，就这个意思啊。 Đấy, thế là bây giờ mình sẽ thử thao tác một cái nhá. 마찬가지로 얘가 패드가 됐으면 포켓도 되니까 포켓을 이용하는 거죠. 포켓 약간 있어요. Bây giờ mình sẽ pocket lên. 근데 보통의 업체는 그 다이 쪽이 좀 커야 되니까 5mm라도 티크를 줬습니다. 用 tick 样我这个东西，桌面比那个大多少？就这个意思啊。 Đấy, thế này là thứ nhất là mình đùn khối lên, sau đó thì là cái thickness 2 kia kìa là mình sẽ chọn là cái bề mặt nó to hơn so với lại cái miếng steel bao nhiêu. 그러니까 이 면이 요 리브보다 5mm 작아지는 거죠. 比它那个多了一点吧。 Đấy, nó to hơn một chút rồi đấy nhá. 理解了吗？这个吗？ Hiểu không? 그럼 여기다 간단하게 얘만 아세이 해주면은 这样就那个做出来之后，它和它那个 RC 就 OK 了吧？ 그럼 이렇게 파획이 있죠. 就这个。 Đấy, như này ok nhá. 桌面处理。 얘가 가공면이 Bề 되는 mặt 거죠. được rồi đấy. 桌面处理方法。 Đây là cái cách xử lý bề mặt nhá. 그러면 이 안에 리브가 5mm 더 큰 상태에서 이렇게 파지게 됩니다. 这个这样的下面力部也是跟比它那个跟这个一样做。 Thế là như thế này thì là cái rip ở phía bên dưới nó cũng sẽ xử lý được theo nó. 그래서 그렇게 해서 완성된 게 요 에드바디 요거겠죠. 刚才那个那样做的那个完成的东西，就这个东西了。 Đây là cái trạng thái mà là tất cả các miếng steel đã hoàn thành rồi. 이게 그러면 하형 리브네 그러면. 하형의 바닥 좌면이 되는 거죠. 이제. 아 완전 자면만에 이게 그러면 그렇죠. 리브는 아니고. 예, 좌면을 이제 설정을 한 거죠. 这个是那个刚才那个所有的那个 steel 的那个底面的那个桌面。 Đấy, thế là đây là trong cái trạng thái mà cái toàn bộ những cái bề mặt dưới đáy của cái miếng steel đều đã hoàn thành. 그래서 이 만들어진 면을 이제 다이에 갖다 이렇게 붙인 겁니다. 这个东西这里那个带一张那个拿过来的状态。刚才那个。 Sau đó lấy sang bên này. 그래서 요 붙이기 전까지의 모습을 보면요. 먼저 이런 모양에서 先做这样，现在之前的状态给你们看一下那个。 Đây là trạng thái trước khi có nó nhá. 先这样做一下。 그러니까 이 상태에서 슈트를 그리고요. 这个状态画 shoot。 Đây là cái trạng thái vẽ sút nhá.
큐트를 그리면 이런 모양이 되겠죠. 修的这个地方就不要了嘛 Suốt chỗ đấy là không cần nữa. 그 다음에 리브를 팝니다. 쉘로 이용해서. 리브 전부 처리자 Rip xử lý nhá. 용 쉘的那个命令 그다음- 쉘 知道吧 Dùng shell để xử lý cái rip nhá. 知道吗 Biết 쉘 cái lệnh shell này không? Chưa ta. 不明白问一下就可以了 Không hiểu chỗ nào hỏi luôn nhá. 그 다음에 그 유니온 트립을 이용해서 좌면을 붙여주는 거죠. 유니온 뭘로 했다고? 유니온 트림이라고 요 세 번째 겁니다. 유니온 트림 용 유니온 트림 Dùng cái lệnh union trim nhá. 양원에 가서 막 이거를 좀에 쓴 이유는요, 제가 왜 썼냐면은, 니제를 막 저거 막 Chỗ này hiểu không? 동아이 이제 오케이 여기서 제가 자면을 일부러 길게 빼놨습니다, 이렇게. 他那个做的时候这个桌面很厚嘛 Khi mà làm như này là cái bề mặt của nó rất là dày nhá. 그래야 여기서 유니온 트림 그 트림이라는 게 그 교집합에 대한 그 교집합, 합집합을 비슷하게 엮어가지고 얘는 네. 빼고 얘는 더하고 이제 제가 선택을 할 수 있는 거죠. 아, 그렇군요. 유니온 트림 쓰더만 님은 막 Union trim các em có biết không? Hay mấy hiểu dùng cua. 매일 한번 안 써봤다니까 일단은 간단하게 다른 데서는 한번 시연을 합니다. 예. 요거 끝나고 바로 네, 설명을 네. 해드리겠습니다. 그 유니온 트림을 하게 되면은 어떤 게 이점이 생기냐면은, 요 부분이 아까 그 긴, 제가 자면을 길게 뽑았잖아요. 그러니까 요 부분은 이게 그 트림 라인에 5mm 콘스트하게 돌아간 거니까. 자동으로 살이 붙고. 예, 자동으로 살이 붙는 거죠. 그러니까. 이게 없으면은 살이 여기가 이렇게 두껍게 붙을 수가 없어요. 유니온 트림 是这样的了，有的地方需要的地方要，不需要的地方剪掉，两个合嘛。这个东西合的时候，有的地方需要的地方要留下来，不需要的地方不要。现在我们他自己桌面做了嘛，然后那个很多那个现在下面那个立布都做了嘛，现在这个和这个两个合起来嘛，合起来之后我们那个有的地方肯定要需要那个加热嘛，有的地方那个不需要那个东西嘛，所以这个东西控制的那个命令就那个命令，现在 Nhá. Cái lệnh union trim này là như này, tức là bây giờ là mình đang có cái bề mặt của rip rồi đúng không? Thế xong sau đó mình cho cái bề mặt, mình nối cái bề mặt của mình đặt cái bề mặt của cái gì đây? Của cái miếng steel đúng không? Cái mặt đáy mà có cái bề mặt của miếng steel lên thì là khi sử dụng cái lệnh ấy là nó có tác dụng như thế nào? Tức là khi hai cái bề mặt đấy nó đặt lên nhau thì có những cái mà tức là ví dụ như hai cái nó đặt nó chồng vào nhau thì có những cái nào lồi ra thì mình cần phải xử lý nó đi, mình cắt nó đi. Còn những cái nào mà chỗ ví dụ như cái bề mặt này với cái bề mặt này nó có thiếu một chút thì cái chỗ đấy nó cũng sẽ tự động nó lấp đầy lại. Đấy, cái lệnh union trim này là nó có tác dụng như thế. 先你们都再讲一下，再讲一下。 요 유니온 트림을 제가 지금 잠깐 어셈블리로 바꿨는데, 어셈블리로 바꾸게 되면은 그 어떤 건 지우고 어떤 건 안 지우고 하기 굉장히 까다로워요. 그래서 유니온 트림으로 바꾸고 체인지 유니온 트림 한 다음에 제가 지울 면을 선택을 해서 지워 볼게요. 유니온 트림으로 바꾸게 되면은 여기서 이렇게 리무브, 그 다음에 킵 선택을 할 수 있어요. 어떤 건 지우고 어떤 건 남기고. 잠깐만, 일단은 조금 더 그 다른 창을 하나 띄워서 아주 간단하게 유니온 트립을 한번 설명을 해줘야 될 것 같은데. 아, 그래? 너무 복잡한 거 가지고 설명해 주면 얘들한테 좀 이해하기가 좀 그럴 것 같은데. 아, 예. 그럼 여기다가 간단한 걸 하나. 그래서 简单的那个画出来 Union Trim 是到底什么东西 Đấy, bây giờ ông ấy sẽ thao tác một chút cái union trim cho các em hiểu rõ hơn nhá. 不太明白了吧 Chưa hiểu lắm đúng không? 잘 모르는 것 같아. 지금 그렇게 설명해 버리면 나는 대충 감이 가는데 얘들은 어떤 의미인지를 잘 모르는 것 같아.
아, 좀 전에 이건 알아요? 좀 전에 이거 그것도 모르는 것 같네 지금. 아세블리한 건 알아? 그것도 모르는. 저 Không không cái gật đầu 이렇게 그렸다가 얘를 나누고 싶을 때는 여기서 우클릭 해가지고 잠깐만 이제 그러니까 이거를 뭘 하고 한다는 거예요 지금. 지금 이제 애들이 궁금해하는 게 이게 했다가 갑자기 아셈블리가 생기니까 이제 애들이 좀 웅성웅성하는 것 같아요. 그러니까 他现在就这样先这样做出来，这个都这里知道吧？ Đến cái này là biết rồi đúng không? 一个一个来吧啊，都这里知道吧？ Đến đây là ok rồi nhá. 이렇게 해놓으면 요 포켓에 대한 컨트롤이 힘들어져요. 그러니까 포켓에 대한 컨트롤을 쉽게 하려면은 따로 바디를 가져야 되거든요. 这样的话，我们那个就控制那个 Pocket 嘛，Pocket 的时候有一点难度，所以说现在开始在弄什么东西啊？ Đấy là vậy thì mình sẽ khống chế cái pocket mình vừa làm ra này. Thế bây giờ mình sẽ tiếp tục nhá. 그럴 때 우클릭해서 요면은 내가 Chuột phải nhá. 요걸 누르시면 돼요. 인서트 인서트 new. Insert, in new nhá. 그러면 바디가 만들어지면서 아세이가 됩니다. 一个东西 Ok. 这样的， Được 就 chưa? 这样出来的。 그러면은 제가 요걸 꺼서 그러는데 요거는 요거만 보겠다는 소리죠. 那个是他自己单独那个是单独，那个单独看一下， Tức là chỉ có xem nguyên một cái này thôi. 那个东西单独看一下。 요 밑줄 친 부분만 보여요. 它是那个单独那个东西，现在这个东西嘛，有那个线的那个东西，单独看一下。 Thế là bây giờ nó chỉ xem được những cái mà mình đục ra mất thôi. 뭐 얘, 너무 높게. 뭐 예를 들어서 이런 예를 들어서 이런 다이가 있으면 假如说有这样的那个模具的话， Ví dụ như cái khuôn của mình như này nhá. 그럼 여기 리브를 이렇게 그릴 때 어디는 여기까지 쏘고 어디는 여기까지 쏘고 이래야 되잖아요. 有的时候那个这个状态的话，那个什么我们根本不用东西的。有的 live 都这里过来嘛， Có những cái clip mình sẽ phải phân bố như này nhá. 有的 live 这里过来嘛，都全部都这里过来嘛。 Có những cái thì như này. 哦，这样的时候那个要控制嘛。 Thì mình sẽ khống chế nó. 先看一下，我也不是很明白。 Thế là xem đi đã, bởi vì cái này sếp cũng chưa hiểu ông nói gì cả. 刚才那个他知道吗？那个 body 那个3出来的那个body 2那个东西，他知道吗？那个 assembly 这个出来的那个。 Cái này XML này nó ra như nào biết chưa? 理解了吗？ Chưa tao. 얘네들은 뭐 이런 리브를 이제 설치를 하려고 하는데 이 리브를 他想要这个2个 live 嘛， 여기까지 쏠려면은 보통은 이게 이 안에서 해야 돼요. 이 안에서 이거를 패드로 넥스트까지 쏜다거나 이런 식으로 쏴야 여기는 피하고 여기는 안 피하고 그래서 골고루 채워지겠죠. 그러니까 이 안에서 반드시 해야 돼요. 근데 이 밖에서 예를 들어 립을 만들었다 치면 만들었다 치면은 이게 1000이었나? 좀 넉넉하게 이렇게 립을 만들었다 치면은 얘를 그냥 아세이 하면 이게 튀어나올 거 아닙니까? 就这个意思嘛。刚才那个他那个刚才那个第一次做的是那个里面的这个是他的那个里面不是这样子的嘛，他那个单独这样做的时候，那个 live 这个 live 和这个 live 分开做了嘛，就这样凸出来了嘛。现在他们俩这个和这个合的话，肯定这个 live 肯定就凸出来嘛啊。
Thế là bây giờ cái khi mà ông ấy làm độc lập nguyên cái ba cái rim ở phía bên trong đấy là cái chiều dài của nó sẽ khác so với lại cái khuôn của mình đúng không? Thế là bây giờ nó sẽ nếu mà khi mà nó lắp vào với cái khuôn của mình thì là nó sẽ nhô ra phía bên ngoài như này. 그럴 때 선택적으로 없애고 킵하고 할 때 유니온 트림을 쓰는 겁니다. 这样的时候有的地方需要，有的地方不需要，这个控制那个是 union trim。 Thế là như thế này, trong trường hợp này thì có những trường hợp mà nó cũng vẫn cần phải nhô ra như này, nhưng có những cái lúc thì là mình không cần thiết nó phải nhô ra như này, thì bây giờ mình sẽ không chế nó. 그래서 유니온 트림을 하게 되면은 얘가 물어보는데 어떤 걸 없애고 어떤 걸 놔둘 거냐 물어봅니다. 그러면은 리무브를 선택을 해서 union trim 的话，就这个他自己就问了嘛，一个有的东西 remove， 有的东西 keep， 不要的东西选择，不那个要的东西 keep， 就这样。 Trong cái lệnh khi mà mình kích vào cái lệnh union trim này thì nó sẽ chọn ra cho mình là cái nào là cái mà mình sẽ remove đi, còn cái nào là mình sẽ giữ lại keep. 그래서 요 면을 찍어주면 아세이가 되면서 없어지면서 아세이가 되는 거죠. 这样的选择的话，这个地方不要，其他地方留下来。 Đấy, như này ông chọn như này thì tức là cái phần nhô ra nó sẽ không cần nữa, còn lại thì những cái phần mà ở phía bên trong của cái khuôn thì là giữ lại. 그럴 때 유니온 트림을 这样 쓰는 的时候用那个 union trim。 Đấy, trong cái trường hợp như này là mình sẽ chọn dùng union trim, được chưa? 돌아보자. 그걸. 이거 아까 社长，他们说先保存一下吧，不然等一下那个 video 就不行了。 예? 저장을 한번 하랍니다. 부장 신청하고. 감원. Em lưu đi. 누가 사주는 거죠? 신부장님. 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 부장 太辛苦. 신부장. 징. Thế thì cái bộ trưởng của ông là cái gì? 한번 저장을 한번 하자. 여기까지.